Tiếp tục diễn biến nảy lửa trận địa Bakhmut. Trong khi mật độ các cuộc tấn công của Nga nhằm vào thành phố này lên mức đỉnh điểm với các đợt pháo kích dày đặc, binh lính Ukraine nói nơi này đã hoàn toàn chìm trong địa ngục. Giữa lúc giao tranh ở Bakhmut lên cao trào, rộ tin Tổng thống Ukraine Zelensky và Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang nước này đang bất đồng. Trong khi đó, rạn nứt giữa Wagner và quân đội Nga cũng ngày càng sâu sắc khi mới đây lãnh đạo nhóm lính đánh thuê nói đại diện của ông không còn được phép tiếp cận trụ sở chỉ huy của Nga ở Ukraine. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Bộ trưởng Quốc phòng Nga thăm Mariupol, một thành phố cảng thuộc tỉnh Donetsk. Reuters đưa tin Ukraine tiếp tục thúc giục Washington cung cấp vũ khí gây tranh cãi. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Trung Quốc ca ngợi quan hệ Moscow-Bắc Kinh cần thiết trong một thế giới bất ổn định. Mỹ tập trung yêu cầu Nga tuân thủ trở lại hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân. Trong khi đó, một nhà ngoại giao Nga nói hành vi của Mỹ và NATO ở Afghanistan vẫn chưa bị trừng phạt. Tổng giám đốc UNESCO thăm Iraq. 100.000 ngọn nến thắp sáng ngôi chùa ở Thái Lan nhân ngày lễ Phật giáo Makhabucha. Ở Nepal, các góa phụ lần đầu tiên được tham gia lễ hội truyền thống Holi. Hình ảnh thú vị hôm nay sẽ là bầu trời đêm cực quang rực rỡ với những dải màu độc đáo ở Phần Lan. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay và đừng rời mắt khỏi màn hình. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 7 tháng 3 như thường lệ sẽ mở đầu với những tin tức đáng chú ý về xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, quân đội Ukraine mới đây cho biết là nước này vẫn đang tiếp tục chiến đấu chống lại nỗ lực bao vây Bakhmut của Nga. Trong khi đó, Washington nói rằng ngay cả khi thành phố miền Đông này rơi vào tay quân Nga, điều này cũng không đồng nghĩa là Moscow có thể nhận được lợi ích về mặt chiến lược trong cuộc chiến. Văn phòng của Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết ông đã thảo luận về chiến dịch Bakhmut với Tổng tham mưu trưởng và chỉ huy lực lượng bộ binh. Cả hai đều ủng hộ việc tăng cường hơn nữa các căn cứ ở Bakhmut để tiếp tục chiến dịch phòng thủ. Nga đang cố gắng bao vây Bakhmut để đạt được chiến thắng lớn đầu tiên sau khi quân đội nước này giành được thắng lợi trong những tuần gần đây. Lực lượng Ukraine đã tăng cường củng cố các căn cứ ở phía tây Bakhmut để chuẩn bị rõ ràng cho việc rút quân. Tuy nhiên, các báo cáo từ các chỉ huy Ukraine hôm 6 tháng 3 cho thấy họ vẫn chưa quyết định rút quân. Trận chiến căng thẳng đã làm cạn kiệt nguồn dự trữ pháo binh của cả hai bên, với hàng nghìn quả đạn pháo bắn ra hàng ngày dọc theo mặt trận miền Đông và miền Nam. Các đồng minh châu Âu của Kiev đang thực hiện một thỏa thuận để mua thêm đạn dược cho cuộc chiến. Trong những ngày qua, lực lượng Ukraine cũng mô tả tình hình ở Bakhmut chẳng khác gì địa ngục. Trong khi đó, lãnh đạo tập đoàn quân sự Wagner cũng đã yêu cầu cung cấp thêm đạn dược. Phát biểu với các phóng viên ở Trung Đông, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết ông sẽ không dự đoán khi nào hoặc liệu quân đội Ukraine có thể rời khỏi thành phố hay không. Nhưng việc Bakhmut sụp đổ không đồng nghĩa là quân đội Nga có thể thay đổi cục diện cuộc chiến này. Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW cho biết vẫn chưa rõ liệu Ukraine sẽ rút khỏi Bakhmut hay ở lại để tiếp tục làm suy yếu lực lượng Nga. Dù bằng cách nào, cuộc tấn công của Moscow dường như đã đạt đến đỉnh điểm. Các nhà nghiên cứu viết có khả năng cao điểm sắp xảy ra trong cuộc tấn công của Nga xung quanh Bakhmut. Cuộc tấn công của Nga ở xung quanh Vuhledar đã lên đến đỉnh điểm và việc Nga đang bị đình trệ ở Luhansk có thể tạo điều kiện mạnh mẽ cho cuộc phản công của Ukraine trong tương lai. Giữa lúc các cuộc giao tranh ở Bakhmut bước vào thời điểm cao trào, tờ Bild của Đức đưa tin có một cuộc xung đột nội bộ đang xảy ra giữa Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky với Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang nước này Valery Zaluzhny liên quan đến quyết định rút quân khỏi thành phố chiến lược này. Nhiều nguồn tin từ Kiev nói với Bild rằng ông Zaluzhny đã kêu gọi Tổng thống Zelensky rút quân khỏi Bakhmut từ nhiều tuần trước thay vì tiếp tục bảo vệ nơi này trong bối cảnh lực lượng Nga ngày càng khép chặt vòng vây. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Ukraine tuyên bố Bakhmut là một pháo đài và từ chối đề nghị của ông Zaluzhny. Theo truyền thông Mỹ, Washington cũng thúc giục Tổng thống Zelensky ra lệnh rút quân khỏi Bakhmut và tập trung chuẩn bị cuộc phản công lớn vào mùa xuân. Thế nhưng ông Zelensky lo ngại một động thái như vậy sẽ tác động xấu đến tinh thần binh sĩ. Thời gian qua, các lực lượng Nga đã liên tục đạt được những bước tiến trong cuộc chiến giành Bakhmut kéo dài suốt 7 tháng qua. Trong một phát biểu đáng chú ý gần đây, lãnh đạo Wagner tỷ phú Yevgeny Prigozhin tuyên bố các đơn vị Wagner trên thực tế đã bao vây thành phố và hiện chỉ có một lối ra khỏi nơi này. Thế gọng kìm đang dần đóng lại. Tuy nhiên, phía Ukraine bác bỏ. Các nguồn tin quân sự quốc tế cũng nói rằng giao tranh vẫn đang tiếp diễn khốc liệt ở trong và quanh Bakhmut. Trong khi đó, rạn nứt giữa tập đoàn Wagner và quân đội Nga cũng đang ngày càng sâu sắc hơn. Mới đây, nhà sáng lập Wagner, tỷ phú Yevgeny Prigozhin, nói rằng đại diện của ông đã bị chặn không cho tiếp cận trụ sở chỉ huy quân sự của Nga ở Ukraine.
Ông Prigozhin trong một bài đăng trên Twitter nêu rõ hôm 5 tháng 3, tôi đã viết thư cho chỉ huy chiến dịch quân sự đặc biệt về việc đáp ứng nhu cầu đạn dược. Đến hôm sau, đại diện của tôi tại trụ sở chính đã bị hủy thẻ ra vào và không được phép tiếp cận trụ sở. Ông trùm Wagner từng không ít lần lên tiếng cáo buộc chính quyền Moscow không đáp ứng quân nhu và đạn dược cho lực lượng của ông. Trong một tuyên bố hồi giữa tháng trước, Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ việc hạn chế cung cấp đạn dược cho các nhóm chiến đấu là hoàn toàn sai sự thật. Các quan chức quân sự đang làm tất cả những gì có thể để trang bị đủ các phương tiện chiến đấu. Những nỗ lực tạo ra sự chia rẽ trong nội bộ chỉ mang lại lợi ích cho đối thủ. Tuy nhiên, cuối tuần trước, Wagner tiếp tục đăng tải một video, trong đó ông Prigozhin cảnh báo nguy cơ vỡ chiến tuyến nếu lực lượng của ông thiếu đạn và phải rút khỏi Bakhmut. Hiện Bộ Quốc phòng Nga chưa phản hồi phát biểu mới của lãnh đạo Wagner. Hồi giữa tháng 1, Nga đã bổ nhiệm Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Nga, ông Valery Gerasimov, 67 tuổi, làm tổng chỉ huy mới của chiến dịch quân sự tại Ukraine, thay thế đại tướng Sergei Surovikin. Theo Sky News, thay đổi này là một nỗ lực của Tổng thống Putin nhằm kìm hãm tầm ảnh hưởng ngày càng gia tăng của lãnh đạo Wagner Prigozhin, người nhiều lần công khai đối đầu với tướng Gerasimov. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Hôm 6 tháng 3, thì Bộ Quốc phòng Nga cho biết là người đứng đầu, ông Sergei Shoigu, đã có chuyến thăm Mariupol, thành phố cảng nằm ở bờ biển Azov thuộc tỉnh Donetsk. Moscow đã giành quyền kiểm soát nơi này từ tháng 5 năm ngoái. Mariupol là một điểm dừng chân trong chuyến đi thị sát hoạt động khôi phục cơ sở hạ tầng ở vùng Donbass của ông Shoigu. Theo video do quân đội Nga công bố, Bộ trưởng Shoigu di chuyển bằng trực thăng, thăm các công trình đã hoàn thành và đang thi công ở Mariupol. Ông đồng thời nghe báo cáo về tiến độ dự án triển khai đường ống nước dài 200 km, có công suất 300.000 mét khối một ngày, nối từ tỉnh Rostov đến Donbass. Mariupol từng là cảng sầm uất của Ukraine trước khi Nga mở chiến dịch quân sự. Đây cũng là mục tiêu chiến lược án ngữ hành lang trên bộ mà Nga thiết lập, nối từ vùng Donbass tới bán đảo Crimea. Thành phố lớn thứ 10 Ukraine này có diện tích 244 km2 với dân số hơn 490.000 người trước xung đột. Hội đồng thành phố Mariupol ước tính khoảng 20.000 người đã thiệt mạng tại chiến địa này. Reuters cùng ngày dẫn lời hai nhà lập pháp Mỹ đưa tin Ukraine đang thúc giục Washington cung cấp bom chùm vì nước này muốn thêm vũ khí cho cuộc xung đột với Nga. Kiev được cho là đã yêu cầu loại bom chùm MK-20 có khả năng tích hợp vào máy bay không người lái để tấn công xe thiết giáp của lực lượng Nga. Ngoài ra, nước này cũng muốn bom chùm 155 ly dành cho pháo. Theo nguồn tin, giới chức Ukraine đã đưa ra lời kêu gọi các nhà lập pháp Mỹ thúc giục Nhà Trắng chấp thuận những loại vũ khí trên tại Hội nghị An ninh Munich diễn ra vào tháng trước. Kiev hy vọng bom chùm có thể giúp họ giành lợi thế trên chiến trường miền Đông. Tuy nhiên, cho đến nay không có dấu hiệu nào cho thấy chính quyền ông Biden sẽ đồng ý. Chính phủ Ukraine từng công khai nói rằng họ muốn Mỹ cung cấp bom, đạn chùm, song chưa từng nhắc đến MK-20 hay còn gọi là CBU-100 trước đây. Đại sứ quán Ukraine tại Washington chưa trả lời yêu cầu bình luận về thông tin trên. Trong khi đó, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ cho biết, dù Ukraine và Nhà Trắng liên tục trao đổi chặt chẽ về viện trợ quân sự, nhưng họ không có nhiệm vụ phải thông báo. Bom chùm có thể bắn ra hàng loạt bom nhỏ gây sát thương trên diện rộng. Loại vũ khí này hiện bị cấm ở hơn 120 quốc gia thông qua một hiệp định vào năm 2008. Cũng trong ngày 6 tháng 3, Ukraine đã bổ nhiệm một trưởng thanh tra chống tham nhũng mới trong bối cảnh các đồng minh phương Tây đang theo dõi chặt chẽ việc này và cân nhắc gửi thêm vũ khí hỗ trợ Kiev trong cuộc chiến với Nga. Liên minh châu Âu xem xét việc giải quyết tham nhũng là yêu cầu hàng đầu đối với Kiev trong việc gia nhập vào liên minh, đồng thời cũng xem việc bổ nhiệm giám đốc mới của Cục chống tham nhũng quốc gia Ukraine, NABU, là một yếu tố quan trọng trong quá trình này. Ông Semen Krivonos là giám đốc của cơ quan thanh tra nhà nước về kiến trúc và quy hoạch đô thị, sẽ phục vụ nhiệm kỳ 7 năm với tư cách là giám đốc NABU, một trong những cơ quan được thành lập trong những năm gần đây ở Ukraine để chống tham nhũng. Thủ tướng Ukraine ông Denis Mihal đã chọn ông Krivonos từ nhóm 3 người và cuối cùng được nội các của ông ủng hộ. Ông Mihal nói trong phiên họp nội các rằng, nhóm của chúng tôi cam kết tuân thủ nguyên tắc không khoan nhượng đối với tham nhũng và hỗ trợ các tổ chức chống tham nhũng. Ông cho biết việc bổ nhiệm đã đáp ứng những đề nghị cuối cùng mà Ủy ban châu Âu, cơ quan điều hành của EU, đưa ra trước khi tiếp tục đàm phán về tư cách thành viên của Ukraine trong EU. Thưa quý vị, Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius vừa qua đã đến thăm căn cứ quân sự Rukla ở miền trung Litva. Tại đây thì ông đã bày tỏ sự ủng hộ dành cho các quốc gia vùng Baltic và quân đội NATO đang đóng quân ở Rukla. Trong cuộc họp báo, ông Pistorius nói rằng, sứ mệnh đầu tiên của tôi đã đến Litva với những cam kết tuyến phòng thủ phía đông của NATO rất quan trọng. Kể từ sau thời kỳ chiến tranh lạnh, NATO đã cam kết bảo vệ sườn phía đông. Ngày hôm nay, chúng tôi và quân Đức ở Litva cũng sẽ cam kết bảo vệ khu vực phía đông này. Lữ đoàn bộ binh cơ giới 41 của Đức đã gửi binh sĩ đến nhóm chiến đấu tăng cường hiện diện tiền phương NATO
Đồng thời, Berlin cũng gửi một đội quân mới thuộc lữ đoàn tăng cường cảnh giác đến Litva. Theo ông Pistorius, 1.400 binh sĩ Đức đóng quân ở Litva là một phần trong nhóm chiến đấu phòng vệ NATO với nhiệm vụ bảo vệ sườn phía đông. Ông Pistorius nói thêm, chúng tôi luôn sát cánh cùng đối tác và đồng minh. An ninh của Litva cũng là an ninh của chúng tôi. Tiểu đoàn đa quốc gia do Đức dẫn đầu có khoảng 1.000 quân nhân làm việc tại Litva sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự ở Ukraine. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới, mới đây thì Ngoại trưởng Trung Quốc ông Tần Cương đã lên tiếng khẳng định rằng quan hệ giữa Moscow và Bắc Kinh là sự cần thiết trong một thế giới bất ổn định như hiện nay. Trong buổi họp báo bên lề Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc lần thứ 14, ông Tần nói, khi thế giới càng bất ổn thì mối quan hệ Nga-Trung càng phải được thắt chặt. Vị Ngoại trưởng cho rằng Nga và Trung Quốc không dựa vào bất kỳ liên minh hay gây sự đối đầu nào. Moscow và Bắc Kinh cũng không có ý định nhắm mục tiêu vào bên thứ ba, ông nói. Chúng tôi không đe dọa đến ai cả. Cuối buổi họp báo, ông Tần khẳng định quá trình đàm phán hòa bình chấm dứt cuộc chiến ở Ukraine phải được thực hiện càng sớm càng tốt. Lệnh trừng phạt và áp lực của phương Tây không thể giải quyết được bất kỳ vấn đề gì. Ông Tần cho rằng khủng hoảng Ukraine là một sự kiện nghiêm trọng. Chiến sự phải kết thúc và hòa bình được lập lại ở Ukraine. Mọi động thái hiện nay đều như đang đổ thêm dầu vào lửa, khiến cho cuộc chiến có nguy cơ lan rộng mất kiểm soát. Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ ông Ned Price vừa cho biết là Washington đang muốn tập trung vào việc đưa Nga quay trở lại với Hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân New START. Cụ thể, khi được hỏi liệu Mỹ có bất kỳ kế hoạch dự phòng nào khi Washington và Moscow không tiếp tục gia hạn hiệp ước hay không, ông Price nói, trước khi bàn đến việc gia hạn hiệp ước vào năm 2026, chúng tôi muốn tập trung vào việc khiến Moscow tuân thủ theo hiệp ước trở lại. Ông nói thêm đó là lợi ích của người Mỹ và lợi ích của người dân Nga, ích lợi của người dân trên toàn thế giới, để thấy rằng hai quốc gia sở hữu số lượng vũ khí hạt nhân lớn nhất có trách nhiệm về việc này. Trở thành cường quốc hạt nhân, cần phải có trách nhiệm tham gia vào việc kiểm soát vũ khí, tham gia vào các cuộc đàm phán về sự ổn định chiến lược giống như Mỹ và Liên Xô đã từng làm trong chiến tranh lạnh. Trong suốt chiến tranh lạnh, chúng ta đã có các cơ chế phù hợp để giảm thiểu khả năng xảy ra một cuộc chiến hạt nhân. Cuối cùng, những nỗ lực này đã thành công và không có cuộc xung đột hạt nhân nào giữa các cường quốc trong chiến tranh lạnh. Bây giờ, trách nhiệm mà các cường quốc hạt nhân như Mỹ, Nga đang đảm nhận cũng to lớn như vậy. Ông nói có một cách rất đơn giản để Nga quay trở lại tuân thủ. Nước này cần tham gia vào các cuộc kiểm tra vũ khí hạt nhân. Đó là điều có thể xảy ra khá nhanh và cũng là điều mà chúng tôi hy vọng Moscow sẽ làm vì lợi ích của người dân, vì lợi ích của công dân chúng ta và vì lợi ích của mọi người trên khắp thế giới. Trong khi đó, phát biểu tại phiên họp thứ 52 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc ở Geneva, nhà ngoại giao Nga ông Artur Chernyakov cho biết tình trạng khốn khổ hiện nay của Afghanistan là kết quả của sự hiện diện quân sự kéo dài 20 năm của Mỹ và các nước NATO khác. Ông Chernyakov nói sự hiện diện quân sự kéo dài 20 năm của Mỹ, Vương quốc Anh và các đồng minh NATO là một trong những nguyên nhân chính gây ra tình trạng khó khăn hiện nay của Afghanistan. Người Mỹ, người Anh và các đồng minh của mình đã để lại sự tàn phá và nghèo đói sau khi rút quân một cách hỗn loạn vào tháng 8 năm 2021. Và giờ đây họ đang cố gắng đổ lỗi cho chính quyền Afghanistan, đồng thời yêu cầu Afghanistan nhượng bộ về mặt chính trị để đổi lấy viện trợ nhân đạo. Ông nhấn mạnh, trong khi đó hành vi và tội của quân đội Mỹ và NATO ở Afghanistan vẫn chưa bị đánh giá pháp lý và trừng phạt. Ông Chernyakov lưu ý rằng chính quyền Afghanistan thiếu nguồn lực để cải thiện tình hình kinh tế của đất nước, đặc biệt là khi 9 tỷ đô la dự trữ tiền tệ của Afghanistan đã bị đóng băng bất hợp pháp. Theo nhà ngoại giao Nga, nước này cần ưu tiên thực hiện các bước để ổn định tình hình chính trị, hình thành một hệ thống chính phủ toàn diện, chống khủng bố và buôn bán ma túy, cũng như đưa đất nước hội nhập vào các nền kinh tế của khu vực và đảm bảo quyền tự do của người dân. Vừa qua, Thổ Nhĩ Kỳ đã triệu tập đại sứ Mỹ tại nước này để phản đối chuyến thăm của tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ tới Syria hồi cuối tuần qua, thông tin được Reuters đăng tải. Theo Reuters, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price xác nhận thông tin, nói rằng đại sứ Mỹ tại Thổ Nhĩ Kỳ Jeff Flake đã có mặt tại Bộ Ngoại giao nước này để gặp gỡ và thảo luận với giới chức nước sở tại vào hôm 6 tháng 3. Cuối tuần trước, người đứng đầu Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân tướng Mark Milley đã có chuyến thăm bất ngờ đến Syria, mục đích là nhằm đánh giá sứ mệnh chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng sau gần 8 năm triển khai, cũng như xem xét các biện pháp bảo vệ lực lượng Mỹ khỏi các vụ tấn công của những kẻ cực đoan. Căn cứ ông Milley tới thăm nằm ở khu vực do lực lượng dân chủ Syria SDF kiểm soát. Đây là đồng minh của Mỹ trong cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Syria và Iraq. Tuy nhiên, mối quan hệ này đã gây ra những căng thẳng giữa Washington và Ankara trong nhiều năm. Ankara coi đơn vị bảo vệ nhân dân người Kurd, mũi nhọn của SDF, là đồng minh của Đảng Nhân dân người Kurd PKK. Nhóm đã thực hiện nhiều cuộc tấn công đẫm máu ở Thổ Nhĩ Kỳ, do đó cũng là khủng bố. Từ lâu, Thổ Nhĩ Kỳ đã yêu cầu Washington ngừng hợp tác với các đơn vị bảo vệ nhân dân người Kurd và phối hợp với quân đội nước này trong nỗ lực tiêu diệt IS trong khu vực.
Chuyến thăm vừa qua của tướng Milley cũng vấp phải sự phản đối của Syria. Damascus gọi đây là hành động vi phạm trắng trợn chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ. Trong cuộc họp báo hôm 6 tháng 3, thư ký báo chí Nhà Trắng bà Karine Jean-Pierre đã nói rằng việc tiếp tục đầu độc các nữ sinh trên khắp Iran là vô lương tâm, đồng thời khẳng định đây là tình huống gây quan ngại sâu sắc. Bà Jean-Pierre cũng kêu gọi một cuộc điều tra để xác định xem các vụ đầu độc có liên quan đến các cuộc biểu tình hay không. Điều này sẽ phù hợp với nhiệm vụ của phái đoàn điều tra của Liên Hợp Quốc về Iran. Trong cuộc họp báo thường kỳ, bà Jean-Pierre cho biết việc các cô gái Iran bị đầu độc chỉ vì cố gắng được đi học là đáng xấu hổ và không thể chấp nhận được. Theo các quan chức và truyền thông nhà nước Iran, hơn 1.000 cô gái đã ngã bệnh sau khi bị đầu độc kể từ tháng 11. Một số chính trị gia đổ lỗi cho các nhóm tôn giáo phản đối việc giáo dục phụ nữ. Các vụ đầu độc xảy ra vào thời điểm quan trọng đối với các giáo sĩ của Iran sau nhiều tháng biểu tình phản đối cái chết của một phụ nữ trẻ, bị cảnh sát bắt giữ vì không tuân thủ quy tắc khăn trùm đầu. Các vụ đầu độc bắt đầu vào tháng 11 năm ngoái tại thành phố Qom, linh thiêng của người Hồi giáo Shia, và lan ra 25 tỉnh trong số 31 tỉnh của Iran, khiến một số phụ huynh phải cho con nghỉ học và lên tiếng phản đối. Mới đây vào ngày 7 tháng 3, Nhật Bản đã phá hủy một tên lửa hạng trung phóng vào vũ trụ sau khi động cơ hai giai đoạn của tên lửa này không thể bắt lửa. Sự việc này tiếp tục giáng đòn mạnh vào quá trình Nhật Bản phát triển khả năng tiếp cận không gian trong thị trường tên lửa đầy tính cạnh tranh hiện nay. Tên lửa H3 cao 57 m của cơ quan thám hiểm hàng không vũ trụ Nhật Bản JAXA đã cất cánh từ cảng vũ trụ Tanegashima. H3 mang theo một vệ tinh quan sát mặt đất Alos-3, đồng thời cũng được trang bị một cảm biến hồng ngoại để thiết kế để phát hiện các vụ phóng tên lửa đạn đạo của Triều Tiên. H3 được vận hành bởi một động cơ mới đơn giản hơn, chi phí thấp hơn phiên bản trước, bao gồm các bộ phận in 3D, được thiết kế để đưa các vệ tinh của chính phủ và thương mại lên quỹ đạo trái đất, cũng như vận chuyển vật tư cho trạm vũ trụ quốc tế. Tiếp nối chương trình là những tin tức nổi bật về xã hội, văn hóa, thể thao. Reuters đưa tin hôm 6 tháng 3, Tổng giám đốc UNESCO Audrey Azoulay đã bắt đầu chuyến thăm tới Iraq kéo dài 3 ngày, tham gia các hoạt động tại Baghdad, Mosul và Erbil. Trong ngày đầu tiên, bà Azoulay đã đến một bảo tàng ở Baghdad vừa mới mở cửa trở lại cho công chúng. Nữ quan chức gọi cơ sở này là đại diện cho các nền văn minh ở Iraq, từ người Sumer đến người Akkadian, người Babylon đến người Assyria. Giống như vô số các địa điểm di sản văn hóa và khảo cổ khác ở Iraq, bảo tàng đã trải qua những thập kỷ xung đột và bị cướp phá. Tổng giám đốc UNESCO ca ngợi việc mở lại bảo tàng này vì nó cho phép các gia đình Iraq kết nối với lịch sử lâu đời của đất nước. Cùng ngày, bà Azoulay còn đến tham quan con phố Mutanabi, một địa điểm đi dạo cuối tuần nổi tiếng của thủ đô Iraq, với nhiều cửa hàng sách và quán cà phê. Con đường này gần đây đã khang trang hơn trước nhờ sự hỗ trợ của UNESCO. Thủ tướng Iraq Mohammed al-Sudani đã trong một tuyên bố cho biết nước này mong muốn được hợp tác nhiều hơn với UNESCO trong các lĩnh vực khác nhau. Nổi bật là công tác khôi phục các địa điểm khảo cổ bị tàn phá bởi những băng nhóm IS. Tổng giám đốc UNESCO dự kiến sẽ tới thành phố Mosul, phía bắc Iraq vào ngày 7 tháng 3, nơi có các di sản được UNESCO hỗ trợ bảo tồn. Sau đó, bà Azoulay sẽ kết thúc chuyến thăm tại Erbil, thủ phủ vùng Kurdistan của Iraq. Vừa qua, ngôi sao của đội tuyển Pháp Antoine Griezmann đã có một buổi giới thiệu bức tượng sắt của anh tại bảo tàng Montmartre ở thủ đô Paris. Antoine Griezmann, tiền đạo 31 tuổi, đang chơi cho đội tuyển Pháp và câu lạc bộ Atletico Madrid, trở thành cầu thủ Pháp thứ 3 có vinh dự được làm tượng sắt tại bảo tàng Montmartre ở Paris sau huyền thoại Zinedine Zidane và ngôi sao đang lên Kylian Mbappé. Cùng với Mbappé, Hugo Lloris và Varane, Antoine Griezmann là một trong những công thần của bóng đá Pháp trong gần một thập niên qua, khi Le Bleu giành chức vô địch FIFA World Cup 2018 và một lần nữa vào chung kết kỳ World Cup ở Qatar. Tuyển Pháp dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Didier Deschamps cũng có được ngôi Á quân Euro 2016 và chức vô địch UEFA Nations League. Ngoài 3 cầu thủ người Pháp, bảo tàng còn trưng bày tượng sáp của nhiều cầu thủ nổi tiếng như Lionel Messi, Cristiano Ronaldo hay Zlatan Ibrahimovic. Thưa quý vị, tổng cộng 100.000 ngọn nến đã được thắp lên rọi sáng ngôi chùa Dhammakia, tỉnh Pathum Thani, Thái Lan trong ngày 6 tháng 3, nhân ngày lễ Phật giáo linh thiêng Makhabucha. Lần đầu tiên sau 2 năm đại dịch Covid-19, ngôi chùa Dhammakia mở cửa hoàn toàn, tiếp đón hàng nghìn tín đồ và các nhà sư từ khắp châu Á đổ về tham gia nghi lễ. Thắp đèn lồng cúng dường là một cách truyền thống để chúng tôi tôn vinh Đức Phật, vốn được gìn giữ và thực hiện gần 2.600 năm qua. Những Phật tử cũng bày tỏ cảm nghĩ của họ khi một lần nữa tham gia ngày lễ. Không có từ nào để diễn ra. Trong những năm đại dịch, sự kiện diễn ra theo hình thức trực tuyến. Chúng tôi không thể thực hiện những nghi lễ và trải nghiệm bầu không khí như thế này.
Makhabucha là ngày lễ Phật giáo được tổ chức vào rằm tháng 3 theo lịch Phật giáo ở Campuchia, Lào, Thái Lan, Sri Lanka để kỷ niệm cuộc tụ họp giữa Đức Phật và 1.250 đệ tử đầu tiên của Ngài cách đây 2.500 năm. Trong khi đó, thì lễ hội truyền thống mang tên Ngựa Phục Sinh là cách người dân tại làng Bachevo, tỉnh phía Tây Nam của Bulgaria, đánh dấu sự khởi đầu mùa chay của chính thống giáo. Dân làng mặc trang phục truyền thống và tham gia lễ hội chào mừng ngày thứ Bảy đầu tiên của mùa chay, còn được gọi là lễ Thánh Theodore. Theo tín đồ chính thống giáo, tuần đầu tiên của mùa chay cũng là tuần lễ kính nhớ Thánh Theodore, vị thánh bảo trợ cho sức khỏe đàn gia súc, đặc biệt là những con ngựa. Những gia đình sẽ mang con ngựa đẹp và khỏe nhất của mình ra thi đấu. Chúng tôi có rất nhiều sự kiện dành cho những con ngựa như đua, cuộc thi cân nặng hay phần thi kéo xe, thể hiện sức mạnh của con vật. Chúng tôi nuôi rất nhiều ngựa để làm việc. Chúng tôi sống với chúng là một phần của gia đình và truyền thống của vùng Bachevo. Những gia đình ở đây rất quý và gắn bó với con vật. Ở lễ hội, ngoài các tiết mục dành cho ngựa, người dân Bachevo còn tổ chức nướng bánh và giới thiệu những món ăn ngon làm từ nông sản địa phương. Vừa qua, các du khách và người dân Nepal đã hòa mình vào lễ hội Holi đầy màu sắc. Lễ hội truyền thống Hindu giáo năm nay đã chứng kiến một bước ngoặt khi những góa phụ trước đó chịu các điều luật cấm của đạo giáo không được tham gia lễ hội đã xuống đường ăn mừng cùng với mọi người. Quảng trường trung tâm Basantapur Darat ở thủ đô Kathmandu, Nepal đã được phủ kín bởi sơn và bột màu khi người dân tham gia lễ hội Holi. Truyền thống có từ thời cổ đại cấm các góa phụ tham gia vào lễ kỷ niệm vì sự hiện diện của họ được coi là điểm xấu. Họ còn phải thường xuyên mặc trang phục có tông màu tối, nhưng ở thị trấn Bắc Vrindavan, nhiều góa phụ đã từ chối lề luật áp đặt đó và hòa mình vào lễ hội, nhảy múa, hát vang cùng các tín đồ và du khách. Nếu tất cả chúng ta từ trẻ đến già đều có thể tham gia lễ hội Holi thì tại sao những góa phụ lại không thể? Chúng ta nên đối xử công bằng với họ. Họ cũng có quyền được ăn mừng. Chúng tôi ủng hộ điều đó. Holi còn được gọi là lễ hội màu sắc, đánh dấu sự khởi đầu của mùa xuân ở Nepal và Ấn Độ. Đây là lễ hội được nhiều tín đồ Hindu giáo mong chờ, đặc biệt là những người trẻ. Holi thường được tổ chức vào đầu tháng 3. Sau đây thì hãy cùng chúng tôi đến vùng Lapland, Phần Lan để cùng nhìn ngắm bầu trời đêm với những dải màu xanh ngọc bích, hồng và trắng cực quang rực rỡ. Hiện tượng này đã khiến người dân và du khách có được một trải nghiệm đầy thú vị. Cực quang được nhìn thấy vào đêm Chủ nhật mùng 5 tháng 3 với nhiều dải màu sắc rực rỡ chuyển đổi trên nền trời đêm. Hiện tượng thiên văn thú vị này còn được nhìn thấy ở vùng Tepasto, cách vòng cực Bắc khoảng 200 km về phía Bắc. Một vài đêm trước đó, gần vùng Rovaniemi, cực quang xuất hiện rực rỡ, thắp sáng bầu trời đêm với những vụ nổ của các hạt trong không khí. Một nhiếp ảnh gia địa phương đã chụp được những khoảnh khắc đó và đếm được có ít nhất 9 vụ nổ trong đêm. Khoảng thời gian đầu mùa xuân là thời điểm lý tưởng để các nhiếp ảnh gia chụp được những bức ảnh tuyệt đẹp về cực quang. Đây cũng là thời điểm du khách tìm đến những vùng đất phương Bắc để xem hiện tượng thiên văn thú vị này. Những hình ảnh rực rỡ về rải sáng cực quang trên bầu trời đêm của Phần Lan vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.